Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Nghỉ phép rồi, ký túc xá chỉ còn lại một mình tôi. Khi rửa mặt vào ban đêm, trong gương xuất hiện mấy chữ: mau chóng ra khỏi ký túc xá. Nhưng khi tôi dụ mắt, chữ lại biến mất. Trong khi đó, điện thoại của tôi cũng nhận được một tin nhắn từ WeChat: bạn học, khóa cửa sổ lại. Trường học có kẻ rước người vào. Tôi cầm điện thoại lên xem. Là trước đây quản lý ký túc xá lập một nhóm nhỏ dành cho các sinh viên chưa ra trường. Tin nhắn này cũng là do quản lý ký túc xá gửi đi. Lập tức mọi người ở bên trong bắt đầu thảo luận sôi nổi. Cái quái gì vậy? Ở đâu ra kẻ rước người? Thật hay giả vậy? Đã báo cảnh sát chưa? Cảnh sát đâu? Bảo vệ trường đâu? Yên tâm, trường học lớn thế này, có lẽ sẽ không chạy đến ký túc xá của chúng ta đâu. Sắp sang năm mới rồi, thật sự rất nhiều kẻ phạm tội. Thật kinh khủng. Cùng lúc đó, quản lý ký túc cũng gửi một vài tin nhắn để trấn an mọi người. Xin các bạn bình tĩnh một chút, đã báo cảnh sát rồi. Nhân viên an ninh trường học cũng hợp tác với cảnh sát tìm kiếm khắp nơi. Các bạn hãy khóa chặt tất cả các cửa lại và ở yên trong phòng. Chỉ là phòng trong trường hợp bất trắc, tôi cũng đang gác ở ngoài cửa, sẽ không để bất cứ ai khả nghi vào. Xin mọi người yên tâm. Ngoài ra, nhóm này sẽ tiếp tục thông báo tiến độ vì sự an toàn của mọi người. Vui lòng sửa đổi ghi chủ nhóm, đánh dấu số ký túc xá và tên của bạn. Nhìn thấy những tin nhắn này, tôi cũng không chuẩn bị gì liền thay đổi ghi chú. Nhưng tôi lại thấy một tin nhắn riêng kỳ lạ. Đừng đánh dấu số ký túc xá, nếu không sẽ tiết lộ vị trí của bạn. Tôi xem, tin nhắn riêng là bạn cùng lớp Tiểu Cúc gửi cho tôi. Tôi nhanh chóng hỏi cô ấy, ý gì vậy? Cho dù không thay đổi ký túc xá thì quản lý ký túc xá cũng sẽ tìm được mà. Không phải hồ sơ chỗ ở được đăng ký trên máy tính của cô ấy sao? Tiểu Cúc không trực tiếp nói cho tôi biết nguyên nhân, mà là hỏi lại tôi, đúng rồi, nếu cô ấy có thể tìm ra, tại sao lại muốn chúng tôi thay đổi? Nếu cô ấy không thể tìm ra, điều đó có nghĩa là gì? Đầu tôi lập tức bật lên một câu trả lời, nói rõ người gửi tin nhắn không phải là quản lý ký túc xá. Hắn ta không thể đăng nhập vào hệ thống để tìm số ký túc xá của chúng tôi, bởi vì hắn ta không biết mật khẩu hệ thống. Nhưng điện thoại của ký túc xá có thể dùng được, bao gồm cả dấu vân tay của người chết. Ngay lúc tôi vẫn còn ngơ ngác, Tiểu Cúc lại gửi tin nhắn, nói tôi có quan hệ tốt với quản lý ký túc xá, biết trong WeChat của cô ấy không có đánh dấu số ký túc xá của chúng tôi. Nhưng tôi vừa gọi điện thoại cho cô ấy lại trực tiếp tắt máy, nghĩa là tôi không thể nghe thấy tiếng của cô ấy nữa rồi, chứ có thể lừa người, âm thanh sẽ lộ ra. Nhìn thấy cái này tôi thậm chí còn không trả lời Tiểu Cúc. Đầu tiên gọi 110 báo cảnh sát, điện thoại nhanh chóng đã được kết nối, nhân viên tổng đài đã ghi lại tình hình tôi báo cáo và bảo sẽ có cảnh sát có thẩm quyền đến xử lý. Sau đó tôi mới trả lời tin nhắn của Tiểu Cúc, yên tâm, tôi sẽ không tin người quản lý và tôi đã gọi cảnh sát. Tôi tin cảnh sát sẽ điều tra rõ ràng. Tiểu Cúc lại nói cho tôi biết, nếu đây không phải là điều mà cảnh sát có thể điều tra rõ ràng, vậy thì sao? Tôi đột nhiên nhận ra, mọi thứ có thể không đơn giản như tôi nghĩ. Tôi vội hỏi Tiểu Cúc chuyện gì đang xảy ra, cảnh sát cũng không rõ nó có nghĩa là gì. Câu trả lời của Tiểu Cúc làm tôi cũng ngạc nhiên. Cậu xem cái nhóm nhỏ đó đi, ban đầu là 10 ồn ào ào, vừa rồi đột nhiên không có ai nói chuyện nữa, dường như chỉ cần lộ vị trí sẽ bị đe dọa. Tôi quay lại nhóm lớn để xem, Tiểu Cúc nói quả nhiên là đúng. Chỉ cần đối diện với số ký túc xá thì không bao giờ nói chuyện nữa, và một hoặc hai người còn lại vẫn đang nói chuyện. Hiển thị vẫn là nick ban đầu của họ. Đây không hợp lý, trong tình huống nguy hiểm như vậy, làm sao mọi người có thể chủ động im lặng? Khả năng cao là có chuyện xảy ra với họ. Nhưng cho dù là thật sự có kẻ giết người điên, giết người cũng cần thời gian, làm sao có thể biết được vị trí của đối phương? Lập tức làm cho người ta câm miệng lại. Mọi thứ thực sự có chút kỳ lạ, và đúng lúc đó điện thoại của tôi đổ chuông. Sau khi tôi nghe máy, bên kia lập tức xác định thân phận, tôi là cảnh sát của đồn cảnh sát trường. Họ Hoàng, những gì bạn báo cáo đã được truyền đạt rõ ràng ở trên. Giờ bạn không gặp nguy hiểm đúng chứ? Tôi cũng lập tức trả lời, không có, nhưng toàn bộ ký túc xá rất là kỳ lạ. Tôi sợ các bạn học ở đây cũng gặp nguy hiểm. Bây giờ chủ có thể qua đây không? Cảnh sát không trả lời tôi rằng, đương nhiên không thành vấn đề. Chúng tôi đang trên đường đến đó. Bạn đang ở đâu? Tôi sắp nói với anh ta, nhưng trong khoảnh khắc tôi mở miệng, trong đầu tôi bỗng nhiên lóe lên một chữ niệm. Sao hắn lại muốn biết số phòng của tôi? Ngay cả khi anh ấy gọi tôi xuống tầng, tôi nghĩ là hợp lý. Tôi nghĩ đến những gì Tiểu Cúc đang thắc mắc, miễn là số ký túc xá bị lộ sẽ gặp nguy hiểm. Chẳng lẽ cái này Hoàng cảnh sát hắn cũng có vấn đề sao? Nếu không, tại sao lúc này lại hỏi số ký túc xá của tôi? Có một cảm giác lạnh lẽo trên lưng tôi. Cảnh sát không? Chú kiểm tra chỗ ở trước, khi đến chỗ người gác cổng thì cứ gọi tôi. Sẽ xuống tìm chú. Nói xong tôi sẽ cúp điện thoại trước. Mọi thứ thực sự trở nên kỳ lạ hơn. Cảm giác không còn đơn giản chỉ là có kẻ giết người nữa. Nhưng số ký túc xá có quan trọng như vậy không? Ở góc độ của kẻ giết người, ngay cả khi hắn ta không cần WeChat để gửi tin nhắn, hắn cũng có thể nhân lúc đêm sau gian phòng ký túc xá đi tìm sao. Mà từ góc độ cảnh sát, lại càng không đúng. Hắn quả thật không có lý do gì để biết số ký túc xá của tôi. Tôi không hiểu, đành phải gửi một tin nhắn để thương lượng với Tiểu Cúc. Tôi vừa nhận được điện thoại của cảnh sát khu vực. Họ nói đang đến đây, nhưng vấn đề là anh ta cũng hỏi số phòng của tôi. Tôi cảm thấy bên trong có chút vấn đề gì đó. Tiểu Cúc lại nói với tôi vừa liên lạc, những bạn học chưa sửa đổi ghi chú. Chỉ có 2 người trả lời tôi, lượng thông tin rất lớn. Tôi kéo cậu vào nhóm nhỏ rồi nói, sau đó một nhóm nhỏ 4 người được tạo ra. Tôi nhìn vào biệt danh, tôi không biết 2 bạn học kia, một người tên là Lộ Giao, một người tên là Hải Di. Vừa vào nhóm, Lộ Giao đang liền vội vàng tắt tôi hỏi, Tiểu Cúc nói cho tôi biết cậu cũng đã báo cảnh sát rồi à? Đó là cảnh sát Hoàng, anh ta cũng hỏi số ký túc xá của bạn rồi. Tôi vội trả lời, đúng vậy. Bạn cũng vậy sao? Lộ Giao cũng lập tức trả lời tôi, không phải tôi, là bạn học của tôi. Cô ấy nhanh chân nói với tôi là Hoàng cảnh sát đang tới tìm cậu ta. Cô ấy nói cho đối phương số ký túc xá, sau đó thì không liên lạc được nữa. Bây giờ hoàn toàn mất liên lạc rồi. Trong khoảnh khắc đó, tôi ớn lạnh sống lưng. Hải Di cũng phàn nàn trong nhóm nhỏ, chuyện gì vậy? Chẳng lẽ số ký túc xá bị biết sẽ lập tức biến mất? Tiểu Cúc cũng nói cho dù bất kỳ thế nào, tôi chỉ nghĩ mọi thứ thật kỳ lạ. Tôi cảm thấy chúng ta phải ra khỏi đây. Tôi đang cố gắng bác bỏ đề nghị đó, nhưng hắn lại nói ngay, đó không phải ý tưởng của tôi, mà là gương. Mọi người có biết gương không? Tôi cực kỳ hoảng sợ bởi vì tôi nhớ 5 chữ lạ xuất hiện trong gương. Tôi nhanh chóng hỏi Tiểu Cúc,
Tôi biết chuyện này cũng xảy ra với bạn. Tôi cũng vậy, mọi người đều giống nhau sao? Lộ Dao cũng nói như vậy, Hải Di cũng nói, đúng vậy, Gương cũng nói với tôi điều này. Tiểu Cúc lập tức lại hỏi chúng tôi, vậy các bạn nghĩ sao? Ở lại ký túc xá này hay là tìm cách thoát ra? Trong khi tôi đang suy nghĩ, Lộ Dao lại thay đổi đề tài nói, không, trước khi đưa ra quyết định, mọi người nghe tôi nói trước đã. Một cái gì đó giống như một hình ảnh trên gương, tôi đã từng trải qua rồi. Lông mày tôi có nhăn nheo không? Lộ Dao trong gương có khác với những gì tôi thấy không? Nhưng tôi không có thời gian để xác minh, bởi vì Lộ Dao nhanh chóng gửi tin nhắn trong nhóm. Lúc đó tôi còn nhỏ, 7-8 tuổi, bà tôi mất rồi. Khi về nhà tổ tiên tổ chức tang lễ, cho nên ở nguyên tại chỗ, bởi vì nhàm chán, tôi đi loanh quanh, rồi tôi vào phòng bà ngoại. Trong phòng bà vừa hay cũng có một cái gương lớn, rất cũ, đường viền là gỗ. Gương cũng hơi vàng, lúc đó tôi cũng không nhận ra có gì không đúng, cứ soi gương thôi. Nhưng rồi đột nhiên một bàn tay xuất hiện trên gương. Màu xám, bàn tay trên gương giống như đang chào tôi. Bảo tôi qua đó, tôi chỉ thấy lạ, để nhìn rõ anh ta, tôi càng đi càng gần gương. Khi tôi chỉ cách trước gương một khoảng, bàn tay đột nhiên xuyên qua gương, móng vuốt ma như cành khô tóm lấy tôi. May mà tôi trốn sau lưng, vừa thoát được một kiếp, sau đó tôi nhanh chóng chạy ra khỏi phòng bà tôi. Nhìn thấy vậy tôi nổi da gà khắp người. Nhưng đúng lúc này, Tiểu Cúc lại gửi tin nhắn riêng cho tôi, cậu phát hiện Lộ Dao nói dối rồi đúng không? Tôi thở dài, từ câu chuyện ma của Lộ Dao mới trả lời Tiểu Cúc, bởi vì những gì xuất hiện trong gương là chữ viết, mà không phải ảnh, đúng không? Tiểu Cúc nói, đúng vậy, nhưng có một điểm khác, tôi vừa kết bạn với cô ấy. Điều đầu tiên là nhìn vòng bạn bè của cô ấy. Cô ấy, 3 năm trước còn chúc mừng sinh nhật bà nội. Hóa ra câu chuyện ma là bịa ra. Vậy mục đích của Lộ Dao biên soạn cái này là gì? Tôi hỏi Tiểu Cúc, vậy chúng ta có muốn vạch trần cậu ta không? Tiểu Cúc lại trả lời, không, tôi đặc biệt nói chuyện riêng, bạn chỉ là vạch trần, bởi vì tôi cảm thấy Lộ Dao là cố ý. Cố ý, tôi không thể không quay lại nhóm nhỏ. Tiếp tục xem tin nhắn của Lộ Dao. Vậy các bạn hiểu ý tôi không? Tôi đã thấy ma, vì vậy, tôi biết nó đáng sợ như thế nào. Một cái gì đó giống như một hình ảnh trong gương, tuyệt đối không thể coi thường. Tôi không nói chuyện với Tiểu Cúc, bởi vì chúng tôi biết cậu ta đang nói dối, mà Hải Di lại không nhịn được nói một câu đúng vậy. Mọi người vẫn nên tránh xa gương, nhưng vấn đề là nếu chỉ có trốn mãi, sớm muộn gì cũng sẽ ra phải không? Hải Di vậy mà đồng ý với lời của Tiểu Cúc rồi. Nói như vậy, không sai. Trên màn hình của tôi lập tức nhảy ra tin nhắn riêng của Lộ Dao. Trên gương của bạn cũng xuất hiện mẫu sao? Tôi lập tức trả lời, không có, là văn bản nghĩ đến sự nghi ngờ của Tiểu Cúc. Tôi không thể không hỏi cậu ta, nói vậy, những gì bạn nhìn thấy trên gương cũng là chữ viết, chẳng lẽ là cậu đang thử Hải Di? Đúng vậy, Lộ Dao nhanh chóng trả lời, đúng vậy, Hải Di ngay từ đầu câu nói đó đã không đúng rồi. Tôi nhìn thấy chữ trên gương, chuyện này thường không nói là gương nói cho tôi biết, thì ra là vậy. Đây mới là ý của Lộ Dao, vậy lại có vấn đề rồi. Tiểu Cúc, sao có thể thêm một người có vấn đề vào? Trong khoảnh khắc đó, tôi có thêm một cuộc trò chuyện nhóm trên WeChat, là nhóm của Lộ Dao kéo vào nhóm, chỉ có 3 người là cô ta, tôi và Tiểu Cúc. Câu nói đầu tiên của tôi là, chắc hai người cũng giống tôi, tất cả đều nhìn thấy chữ trên gương. Về phần Hải Di là chuyện gì? Tiểu Cúc, bạn biết không? Tiểu Cúc do dự rất lâu, cô ấy thậm chí còn ở trong nhóm 4 người. Gửi một câu, đó là đương nhiên rồi, bởi vì chắc chắn có nhiều hơn một kẻ giết người, ngay cả cảnh sát cũng là một trong số đó. Đấu một mình cơ bản không có đường sống. Sau đó mới đến 3 người này nhanh chóng giải thích. Tôi vừa trở lại nhóm chính ký túc xá xem. Bây giờ người điều khiển điện thoại di động của Hải Di có một mánh khóe, Hải Di thật sự, trước đây hẳn là đặt nick, đổi thành số ký túc xá của mình. Và bây giờ người điều khiển điện thoại của Hải Di lại xóa số ký túc xá rồi. Vừa mới về kiểm tra mới phát hiện ra chuyện này. Điều này cho thấy lúc này Hải Di chính là một trong những hung thủ. Đây là những gì tôi vừa ở trong nhóm đó, trả lời lý do của cậu ấy trước. Đây là thời điểm tốt nhất để chúng ta nói chuyện với cậu ta. Chúng ta phải hiểu rõ họ là ai, mục đích là gì, làm sao chúng ta trốn được. Tôi mới hiểu tại sao Tiểu Cúc không để tôi vạch trần Lộ Dao trong nhóm 4 người. Thì ra cô ta cũng đang chờ cơ hội này. Lộ Dao cũng lập tức phản ứng lại nói rõ ràng, lập tức đi cùng nhau nói chuyện với cậu ta. Ngay sau đó, tôi thấy Lộ Dao hỏi trong nhóm 4 người, vậy thì đừng nói về việc làm thế nào để rời khỏi ký túc xá này. Chúng ta xem nào, trong hoàn cảnh nào để đến với nhau an toàn. Hải Di cũng tiếp tục trả lời cũng không phải không có cách nào. Các bạn ở tầng nào? Tôi có thể xâm nhập vào camera hành lang của mọi tầng, chỉ đường cho mọi người. Tôi ngạc nhiên, nhưng cũng cảm thấy vô cùng nghi ngờ. Nếu như hung thủ có năng lực giết người, có năng lực lập tức làm cho bạn học biến mất, có khả năng hợp tác với cảnh sát, thậm chí còn có khả năng thu giữ thiết bị giám sát, vậy tại sao họ không nên gián tiếp đến tìm ở ký túc xá chứ? Cả ký túc xá, không, thậm chí cả trường cũng nằm trong tầm kiểm soát của chúng. Bước lên bảng và tại thời điểm này, Tiểu Cúc nói trong nhóm 3 người, tuyệt đối đừng nói ra tầng. Bây giờ tôi cực kỳ nghi ngờ họ không phải là người. Lộ Dao nói, cậu không bị những câu chuyện ma của tôi làm cho sợ hãi chứ? Nhưng tôi nghĩ, cũng không nhịn được bày tỏ quan điểm của mình. Tôi nghĩ Tiểu Cúc nói đúng. Mọi thứ thật kỳ lạ. Bởi vì tôi đã tìm thấy những kẻ giết người, họ dường như luôn luôn làm một việc. Đó là xác nhận số ký túc xá của chúng tôi, đó là nơi chúng ta đang ở. Hai người im lặng một lúc. Tôi tiếp tục nói, bây giờ hôm một động tác, có phải cũng có hiệu quả như nhau? Giả sử cậu ta thực sự có thể kiểm soát camera giám sát, điều đó có nghĩa là ngay khi chúng ta mở cửa ký túc xá, hắn có thể thấy vị trí của chúng ta. Bây giờ không chỉ là không thể rời khỏi cái ký túc này, ngay cả cửa nhà chúng tôi cũng không thể ra ngoài được. Lộ Dao vẫn đang vật lộn với vấn đề trước đó, nhưng tôi vẫn không hiểu, tại sao lại có được vị trí? Vấn đề nặng như vậy, như thể chỉ cần tiết lộ vị trí là sẽ chốt. Ví dụ như bạn học của tôi, làm lộ số ký túc xá của mình, đột nhiên biến mất, tôi cũng không hiểu. Cho đến khi Tiểu Cục đưa ra một giả thuyết, có thể tọa độ trên số ký túc xá không? Họ có thể đúng như tôi nói. Không phải người, chúng chỉ có thể tấn công chúng ta thông qua tọa độ cụ thể.
Mọi người nghĩ có khả năng này không? Thành thực mà nói, lần đầu tiên nghe thấy câu này, tôi có một cảm giác rất không thật. Phối hợp này tấn công, giống như rất nhiều trò chơi trực tuyến tôi đã chơi, chỉ cần biết tọa độ là có thể đánh chính xác. Nhưng nếu nghĩ vậy, mọi thứ dường như có thể tròn lại. Điều đó giải thích tại sao họ biết số ký túc xá sẽ biến mất, giải thích rõ hơn tại sao gương lại xuất hiện chữ nhắc nhở vô cơ. Tay tôi run rẩy, đánh một dòng như thế này trong nhóm 3 người. Nếu họ không phải là người, vậy chúng ta cũng không phải là người. Tiểu Cúc và Lộ Dao đều hỏi một câu, có nghĩa là gì? Tôi vội vàng đánh một loạt các trò chơi gửi đi. Chỉ có trong game mới có loại chuyện này, phải không? Nếu không thì làm thế nào để giải thích? Trên gương sẽ xuất hiện chữ còn có bạn học bị phát hiện tọa độ, biến mất trong nháy mắt. Làm thế nào để giải thích điều này? Hai người thật sự muốn tin có ma sao? Hai người họ vẫn rất nghi hoặc nói, chúng tôi đang ở trong trò chơi. Trên thế giới có trò chơi như vậy sao? Không nhớ là tôi đã từng tham gia vào chuyện như vậy. Tôi tiếp tục nói, chúng ta đừng bàn về vấn đề trí nhớ, chúng ta chỉ thương lượng tiếp theo làm thế nào để bẫy Hải Di và làm thế nào để thoát ra. Lộ Dao tiếp tục chất vấn. Vậy lại càng không đúng, nếu chúng ta không thể bước ra khỏi cửa ký túc xá, điều đó có nghĩa là chữ trên gương đang đánh lừa chúng ta. Nghĩa là tất cả chỉ dẫn đều là để chúng ta trước đi, ngay cả trò chơi cũng quá tuyệt vọng. Nhưng Tiểu Cúc lại nói, không đúng, tôi vừa phát hiện ra một người bên trong, khi câu chuyện ma đó lừa dối Hải Di. Biểu hiện của cậu ta có xu hướng chống lại gương, ngoài ra, cậu ta cũng thật sự không biết trên gương xuất hiện cái gì. Điều này có nghĩa là cậu ta không phải là bạn với chiếc gương. Có lý, tôi nghĩ, gửi một câu trong nhóm 4 người, tôi không đồng ý. Mở cửa ra, nguy hiểm quá. Cũng không biết có bao nhiêu kẻ giết người. Tôi đề nghị tìm lối ra khác trong ký túc xá. Các bạn nghĩ sao? Lộ Dao và Tiểu Cúc đều biết, tôi nói thế là để cho Hải Di nghe, cho nên không trả lời. Hải Di cũng như tôi mong đợi, rất vội nói, vậy không được. Lý do tại sao ký túc xá của chúng tôi sử dụng lối chống trộm trên ban công, nó được niêm phong vì nó quá nguy hiểm. Lối ra vào chỉ có cửa ký túc xá. Tôi rất chắc chắn về điều đó. Câu nói này khiến tôi tin vào suy đoán của mình hơn, chắc phải có lối ra khác. Hơn nữa là Hải Di không muốn chúng ta tìm được lối ra. Trong nhóm 3 người, Tiểu Cúc cũng không thể chờ đợi để nói xem Hải Di có nghĩa là cậu ta muốn chúng ta đi qua cửa phòng ký túc, bởi vì hắn sợ chúng ta phát hiện trong ký túc xá có lối ra nào khác không. Lộ Dao lại thẳng ra một câu gương. Tôi cũng tiếp tục nói hết suy luận của mình. Không sai, tôi cũng đoán vậy. Dự đoán này dựa trên thực tế là chúng ta trong thế giới trò chơi, họ gọi là thế giới ảo sẽ thích hợp hơn một chút. Đầu tiên, trên gương có dòng chữ, mau rời khỏi ký túc xá. Lúc đầu, tôi tưởng anh ta muốn tôi trốn khỏi ký túc xá này, bởi vì sau khi văn bản xuất hiện, trong ký túc xá của chúng tôi xuất hiện kẻ giết người, nhóm WeChat cũng bắt đầu bạo loạn. Nhưng dần dần tôi phát hiện, câu này có nghĩa là chúng ta hãy rời khỏi phòng ký túc xá, có thể chỉ là chúng ta tự sống. Phòng ký túc này, nếu như không phải vừa nãy Hải Di nói, có lẽ không ai phát hiện ra, thật ra chúng ta không có cách nào bước ra khỏi cửa ký túc xá, phải không? Tiểu Cúc cũng đồng ý với điều này, cậu ấy cũng nói, không sai, tôi không tin hơn 10 bạn học không có, chỉ một người cố gắng ra khỏi cửa ký túc xá, cũng là tất cả đều không có tin tức. Lộ Dao cũng nói, lần này tuyệt đối không phải tôi bịa, ở quê tôi, thực sự có gương là cách nói của con người, nhưng mê tín, câu nói là dẫn đến thế giới bên kia. Tôi nghĩ, mạnh dạn đề nghị, chúng ta thử xem đi. Họ dường như do dự một lúc, nhưng thực sự chúng ta cũng không có cách nào khác sao? Được rồi, hãy xem mọi thứ có thể tồi tệ đến mức nào. Tôi cất điện thoại đi đến trước gương. Thoạt nhìn, gương là gương bình thường, không có gì sai cả. Tôi đưa tay ra và đặt lòng bàn tay lên gương. Khoảnh khắc đó tôi thực sự nhìn thấy màu đen. Rồi tôi ngẩng đầu lên. Thức dậy trong lớp. Tôi nhìn quanh, thấy đây đúng là lớp học đại học. Tôi cẩn thận quan sát những người xung quanh. 5 phút 10 phút, thậm chí tan học rồi, tôi cũng không tìm thấy gì lạ cả. Bạn cùng phòng quen thuộc, bạn học quen thuộc tất cả, liên tiếp tan học rồi lại đi học. Tất cả đều rất quen thuộc. Tôi chọn chỗ ngồi, nhìn thấy giáo sư vật lý cũng quen thuộc bước vào lớp học, bắt đầu giảng bài cho chúng tôi. Một niềm vui từ từ dâng lên trong tôi. Tôi đã trở lại thế giới thực, phải không? Nhưng vấn đề là, làm thế nào mà có thể vào thế giới ảo? Chẳng lẽ tất cả chỉ là một giấc mơ? Nếu đó là một giấc mơ, nó quá thật. Trong khi tôi đang suy nghĩ, WeChat gửi tới một tin nhắn. Có phải các bạn đều đã về rồi không? Tôi sửng sốt, nhìn kỹ lại vậy mà là nhóm nhỏ 3 người đó. Người nói là Lộ Dao. Tiểu Cúc cũng nhanh chóng trả lời một câu, đúng vậy, tôi cũng về rồi. Thật tuyệt, quả nhiên là thật. Họ cũng đã về rồi. Chiếc gương đó, nó thật sự là cánh cửa trở lại thế giới thực. Tôi cũng trả lời, đúng vậy, tôi cũng về rồi, thật tuyệt vời. Lộ Dao và Tiểu Cúc cũng vui vẻ ăn mừng trong nhóm. Cảm giác này quá tốt. Lát sau Lộ Dao lại thay đổi. Nhưng chúng ta vẫn phải tìm hiểu rõ. Chúng ta tại sao lại rơi vào trong thế giới ảo? Trên gương sao lại có chữ bên trong? Tìm tọa độ của chúng ta là cái gì vậy? Nếu có lần sau, vậy thì chúng ta sẽ khó đấy. Tôi đồng ý vì thực sự cần phải kiểm tra. Lộ Dao lại tiếp tục nói, vậy bạn đang ở lớp nào? Tan học tôi trực tiếp đi tìm bạn, tôi đang định có vị trí của mình trong hộp chat. Số lớp học, trong khoảnh khắc đó, tôi đột nhiên biết có điều gì đó không ổn. Bởi vì lớp học này, nó giống với số ký túc xá của tôi đêm đó. Tôi lạnh cóng. Hơn nữa lúc này tôi mới nhớ ra đã nhìn thấy Tiểu Cúc. Cậu ấy là bạn cùng lớp của tôi. Tôi nhìn trái nhìn phải, tìm kiếm bóng dáng của cô ấy, nhưng lại nhìn thấy trên kính cửa sổ lại ẩn ẩn hiện ra mấy chữ, chạy khỏi đây đi. Tôi hoảng hồn, lời nói cũng biến mất ngay lập tức. Tôi tiếp tục nhìn quanh tìm Tiểu Cúc, nhưng không thể tìm thấy cậu ấy. Nhưng cậu ấy lại ở trong nhóm WeChat của tôi. Nếu chúng ta trở lại thế giới thực, vậy tại sao không tự mình gặp mặt? Thay vào đó, hãy sử dụng WeChat để liên hệ. Tôi càng nghĩ về nó, tôi càng bối rối, trên người lại càng lạnh lẽo, bởi vì cuối cùng tôi cũng nhận ra nơi này, nó tuyệt đối không phải thế giới thật. Ở đây cũng là ảo.
và kẻ biết tọa độ có thể rớt tôi. Vẫn còn ám theo tôi, tất cả đều biến thành người ở đầu bên kia của WeChat, giả vờ là Lộ Dao và Tiểu Cúc, để khiến tôi nói tọa độ của mình. Nghĩ đến đây, tôi thoát khỏi hộp chat, thậm chí đi ra ngoài trực tiếp xóa toàn bộ phần mềm. Khi ngẩng đầu lên, thế giới đột nhiên biến mất. Bóng tối bao phủ tôi một lần nữa. Khi mở mắt, tôi đã trở lại với bức đen tối. Tôi đưa tay chạm vào gương. Mồ hôi lạnh. Tôi đã trở lại. Nhìn mình đổ mồ hôi trong gương, tôi chỉ cảm thấy bên cạnh lạnh hơn. Rốt cuộc cái gương này là như nào? Một mặt, nó thực sự là một cánh cửa, nhưng mặt khác, nó đưa chúng ta đến một sự tồn tại khác. Thế giới ao của những kẻ rớt người. Nếu mục đích của nó chỉ là rớt chúng ta, vậy căn bản không cần phải xuất hiện chữ gì. Tại sao lại cung cấp cho chúng tôi cánh cửa này phải không? Chúng tôi bị mắc kẹt trong một ký túc xá như thế này, chắc chỉ là vấn đề thời gian. Sự can thiệp của nó là nguyên nhân gì? Tôi không hiểu. Lúc này điện thoại lại sáng lên. Tôi cầm lên xem. Trong nhóm 3 người, Lộ Dao và Tiểu Cúc đã nói chuyện một lúc rồi. Họ cũng giống như tôi. Tôi nghĩ mình đã trở lại thế giới thực. Cũng là gặp phải bị hỏi làm chấm câu gương. Nhưng may là cuối cùng đều nhìn thấu. Cũng là sau khi nhìn thấu đã trở lại đây rồi. Vậy chúng ta đi đâu qua gương? Ở đâu vậy? Chúng tôi đã đấu tranh với vấn đề này trong một thời gian, không có một kết quả nào được thảo luận. Nhưng Lộ Dao lại phát hiện với tình hình hiện tại của chúng tôi không đúng. Các bạn có phát hiện ra không? Trong thế giới áo đi vào qua gương, những người xung quanh sẽ không làm hại chúng ta. Điều này hoàn toàn khác với chúng ta bây giờ. Theo suy đoán của chúng tôi, khi chúng ta ra khỏi ký túc xá, bị camera nhìn thấy, số ký túc xá của chúng tôi đều có thể bị ảnh hưởng. Nhưng trong thế giới của gương, miễn là chúng ta không nói với ai, như thể không ai biết chúng ta đang ở đâu. Đúng không? Những gì Lộ Dao nói của thật có lý. Tại sao lại xuất hiện tình huống này? Tiểu Cúc cũng bắt đầu đưa ra giả thuyết của mình. Sắp xếp trước đi, bởi vì chúng ta đi đến thế giới áo khác nhau. Vì vậy, có thể nghĩ, có rất nhiều thế giới ảo mà gương có thể dẫn đến, đúng không? Và bây giờ đang định vị chúng ta là kẻ rớt người, chúng cũng tồn tại trong các thế giới ảo khác, phải không? Vậy liệu, mỗi thế giới ảo không phải là ảo, mà là thật, chỉ là, những gì chúng tôi đang tìm kiếm là những người không bị tấn công bởi những kẻ rớt người. Có lẽ chính xác là chúng ta thế giới nào? Thế giới sống đó, mặc dù Tiểu Cúc nói rất dễ, nhưng tôi cũng không hiểu. Tôi hỏi lại cô ấy, ý bạn là gì? Chỉ cần tiếp tục đi vào gương, cuối cùng chúng ta cũng có thể trở lại thế giới thực. Là như vậy đấy, Tiểu Cúc rất chắc chắn trả lời đúng rồi. Và tổng hợp kinh nghiệm của mọi người, tôi đã phát hiện ra 2 đặc điểm của thế giới ảo. Một là trong gương sẽ xuất hiện chữ viết, thứ hai là chỉ cần nhìn thấu kẻ rớt người, nó sẽ được gửi trở lại thế giới ảo hiện tại. Biết các bạn nghĩ gì, nhưng bây giờ thế giới chúng ta đang sống, quá nguy hiểm. Tôi sẽ thử lại. Sau câu nói này, Tiểu Cúc không nói gì nữa. Chắc là cô ấy đã thử rồi. Tôi cũng muốn thử. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình điện thoại, một bên từ từ đưa tay kia ra, nhìn vào gương từ từ. Thực ra lúc này Lộ Dao lại hỏi một câu. Nhưng nếu chúng ta đang ở đây, mới là thật thì sao? Chỉ có thế, để giải thích tại sao thế giới trong gương, những người bên trong sẽ không làm hại chúng ta. Tay tôi cứng đờ rồi, tôi vội vàng hỏi Lộ Dao vì sao đột nhiên nói như vậy. Lộ Dao lại trả lời, thật ra cũng không có chứng cứ, chỉ là suy đoán của tôi, và ảnh hưởng đến trường hợp xấu nhất. Có lẽ cũng chính là suy đoán này. Thật vậy, nếu một cuộc gặp gỡ ảo tưởng và khủng khiếp như vậy, thế giới thực sẽ không có chuyện gì tồi tệ hơn đâu. Tôi thở phào nhẹ nhõm, cô ấy nói đúng, cho nên tôi vẫn phải thử lại. Hơn nữa, thế giới này xuất hiện quá nhiều chuyện không có thật. Ngay cả gương cũng có thể xuyên qua cũng xảy ra, chắc là không có chuyện gì tồi tệ hơn đâu. Vẫn chưa đợi Lộ Dao trả lời tôi đặt lòng bàn tay lên gương, như tôi mong đợi. Tôi mở mắt lần nữa. Khi mở mắt, tôi đã nằm trên giường bệnh. Thấy tôi tỉnh lại, một bác sĩ áo trắng nhanh chóng đến gần. Hỏi tôi thế nào, có phải đã làm linh tinh gì trong mơ không? Giấc mơ lộn xộn, nhưng tỉnh lại thì không sao. Điều trị thành công, có vẻ như bệnh nhân đã tỉnh lại rồi. Lẽ nào thật sự là mơ sao? Ký túc xá bị cấm, tội phạm giết người điên cuồng chỉ là một giấc mơ. Không thể nào, đây cũng chỉ là một thế giới ảo thôi. Bởi vì tôi biết tôi không có bệnh. Thế giới này hình thành quá giả tạo, nhưng tôi sẽ chờ xem. Trong quá trình điều trị tiếp theo, tôi nhìn quanh kính gương, nhưng lại không phát hiện trên đó xuất hiện chữ gì. Tôi cũng xử lý xong bất cứ lúc nào, muốn hỏi người trị liệu cho tôi, nhưng ít nhất là với các bác sĩ và y tá, nó chưa từng xảy ra. Tôi đoán họ là vì muốn làm tê liệt tôi, cho nên dự định dùng thời gian để giảm bớt sự cảnh giác của tôi đi. Cho đến cuối cùng, bác sĩ nói với tôi khi kết thúc đợt điều trị này. Cuối cùng tôi không thể ngừng nói với anh ấy rằng, tôi đã nhìn thấu bạn rồi, đây không phải là thế giới thực. Bác sĩ ngạc nhiên. Trong mắt hắn không có ánh sáng, đột nhiên nó tan biến, đồng thời tôi cũng đầy nghi ngờ, tại sao tôi không rời khỏi thế giới này. Sau khi ra khỏi phòng điều trị, tôi phát hiện ra rất muộn rằng mẹ tôi đang đợi tôi bên ngoài. Cô ấy mỉm cười ấm áp và sau đó ôm tôi, thì thầm vào tai tôi phương pháp điều trị mới. Sẽ không khó chịu chứ? Mẹ lo lắng quá.